Hello các bạn, này kênh Sơn Đồng Quê. Có thằng này nó leo cây rất này chơi mưa trơn trượt. Cây đằng này rất trơn trượt mà nó leo rất hay. Cây này cũng rất bự, quá cao các bạn ơi. Leo như con sâu luôn. Cây này trời mưa trơn trượt mà nó leo rất là hay nha các bạn. Cây này quá cao, quá dài các bạn, quá chừng khó, độ khó nó quá trơn. Trời mưa trơn trượt. Cây này quá cao, nó suông nữa nha các bạn, khó leo. Cây này quá cao, đến đó nó leo muốn hết nổi, nó thảy dây đặng nó đu lên nha các bạn. Đây nó leo gần tới cây này 20 mấy mét nha các bạn, leo rất là cực khổ. Nó leo nãy giờ mới tới đó đó. Leo không có cái gì bảo hộ, nó leo rất mạnh nha các bạn. Cây này quá cao các bạn. Cây này rất khó leo các bạn ơi, nó leo đến đó nó mệt. Leo không nổi thì tụt xuống nữa rồi các bạn ơi. Đây nó đang cố gắng đeo lên tuốt đòn đặng nó buộc dây nè. Rất là khó nha các bạn, quá cao. Cuối cùng nó cũng leo tới đích rồi các bạn ơi. Chạy lên chỗ bồi treo nè, có ong này dễ lắm. Có nhánh hồi lôi, có cái vệt, con nào mà được có Quá cao rồi các bạn ơi, đây rất là cao. Rồi con chảnh nó thở kìa.
cao rồi, nó leo lên nó thở quá rồi các bạn ơi, cây này rất là khó. Có hạ nhánh được đó Danh ơi, đi vô cao cho hạ nhánh cho gãy đại cái này luôn đi. Quá cao rồi các bạn, quay cũng không rõ không nha các bạn. Chả nắng hơi mờ ra các bạn. Đây, chuyền mấy cưa lên cho nó này. Quá chừng cây này nó cao quay không rõ luôn. Cây này đến đậu luôn có 30 thước, 30 mét nha các bạn. Quá chừng cao rồi. Cây này mà thợ cao tay cũng không dám cưa, quá chừng cao không ai dám leo, mà nó dám leo. Sửa sạn nó qua nó cưa đây các bạn ơi. Quá cao không thấy rõ. Quá khó cưa các bạn ơi, cao gió. Cây này cỡ 30 mét nha các bạn, tới đọt luôn là 30 mét đó.
quá nguy hiểm các bạn ơi. Này cũng quá gió các bạn ơi. nghe nó được luôn á. Đây nó hạ khúc mưa là cái góc luôn này các bạn. Đây rất là khó. Góc từ đây 3 mấy mét. Rất hay. Xô đó. Quá đỉnh luôn các bạn ơi. Lên mặt nó xuống đây mưa gấp rồi các bạn ơi. Gấp đây là gấp bự cao.
quá dài các bạn ơi. Đó 20 mét nha các bạn. Rồi đến đây mình kết thúc video. Nhớ đăng ký kênh Sơn Đồng Quê mình nha các bạn.